Bảo bố. Nó lại bị quay lại đoạn đầu à? Ôi trời ơi, thế thôi chúng ta bỏ qua đi. Okay, please skip Tại it. vì actually this one is just a short video for us to like entertainment because it's not concluded so much of word and speaking. Yeah. So we just look for fun, watch for fun. Okay, so now Miss Hương, let's move on to the next part. And in this one, we are going to have some vocabulary about the air travel. And when we talk about the air travel, we are going to divide this topic into 3 parts. First of all, it is the departure, the flight, and the arrival. So, Miss Hương, first of all, what is the departure? Departures là bay, cái khu vực bay. Yeah, good job. Perfect. So, departures, just like you say, the area that we can prepare before we go into the plane to fly, right? So, we have departures, mean the area for us before the flight. Nói thì để chúng ta chuẩn bị bay đúng không? Ở đó chúng ta có thể làm thủ tục check-in rồi. Bây giờ mình sẽ xem ngay. Vậy thì đầu tiên, step 1. Miss Hương, can you read this one to me? What is the step 1? Step 1, go to the check-in desk, weigh your luggage, have your ticket checked, receive a boarding card. Receive a boarding card. So have you ever traveled by plane before? Step 2, we go through passport control to have a passport check. Go into departure lounge. Step 3, we normally go to a gate number to wait until take off or until landing, right? And step 4, we usually get on the plane, find our seat and put hand luggage under our seat or in the overhead locker. Good job. So Miss Hương, have you ever traveled by airplane before? Many times. So you are going to find this procedure very familiar, right? Okay, so very familiar. First of all, we have to go to the check-in desk and wait your luggage, have your ticket checked, and receive a boarding card. This is the very first step when we went to the airport, right? Okay. This one, go through the passport control to have a passport checked and go to the departure lounge. So what is the departure lounge? We can understand nó như là cái khu it's kind of very big room which contain a lot of chairs, and after we check the passport we can go to, only when we check the passport and the ticket we can go to that lounge to wait, right? To wait for the flight.
Yeah. Ok, good job. Cái này là phòng chờ, đúng không nhỉ? Okay. Phòng chờ cất cánh. Khi mà chúng ta đã kiểm tra vé rồi, đã kiểm tra passport rồi, thì chúng ta sẽ vào cái phòng chờ này để mà chờ đến cái giờ máy bay cất cánh. Vì thường là cái thời gian mà họ check in và cái thời gian bay thì nó cách nhau khá là dài, đúng nhỉ? Khoảng tầm 1 tiếng, thì chúng ta sẽ phải vào cái phòng này để mà chờ. Ok, good job. Next one, go to the gate number to wait until takeoff. And takeoff is not have the same name with landing. It have an opposite meaning. Yeah. Landing is activity after finish the plan, right? It finish. So, very good job. Takeoff means the plane start to fly up, and landing when the plane go down to the ground, right? My mistake. Good job. So, wait until takeoff. And step 4, get on the plane, find your seat, put the hand luggage. What is the hand luggage? It means that the luggage can take by hand on the. Yeah, perfect. You can take by hand or carry by hand to the plane, right? And the other one, we have to weight the luggage and let they load it into another part of the plane. Còn những cái mà hành lý lớn hơn thì chúng ta sẽ phải phải cái bước đầu tiên chúng ta sẽ phải cân hành lý và để cho họ load nó, họ mang nó lên cái phần khác của máy bay, cái khoang chứa đồ của máy bay rồi, đúng không ạ? Okay. And this one, overhead locker. What is the overhead locker? Cái khu, tức là nó là cái khoang hành lý ở phía trên đầu của ghế ngồi. Chính cái từ locker đây nó là tủ. Vậy thì locker đây là chúng ta có thể dịch là khoang hành lý ở trên đầu hoặc là cái tủ hành lý ở trên đầu, đúng không ạ? Rất là chính xác. Vậy thì đây thường là những cái bước mà chúng ta làm trước khi chúng ta cất cánh. Okay. Okay, good job. So, Miss Hương, you can find those vocabulary in this one. Check-in desk. Raise your luggage. Raise your luggage. Boarding card. What is a boarding card? Boarding card là vé lên máy bay. Because like the ticket, right? Yeah. Okay, perfect. Ticket. Okay, and so in the boarding card, going to have the information like what time will you fly? Will the flight take off? Or what gate do you go to go to the plane, right? Yeah. Thì cái boarding card này nó sẽ ở trên cái ticket của chúng ta thì nó cái boarding card này nó sẽ có những cái thông tin như là bạn bay vào cái giờ nào này, ngồi ghế nào trên máy bay này, hoặc là đi đến cái cửa nào để lên máy bay đó, đúng không ạ? Máy bay sẽ hạ cánh ở đâu lúc mấy giờ, nó có tất cả những cái như thế. Boarding card. And this one, passport control. Qua cái cửa kiểm tra hộ chiếu, passport control. And this one, departure lounge. Chúng ta vừa ấy cái này rồi. Take off hand luggage. Okay. So that is the first one about the departure. Now we are going to move on to the flight. So this is usually carry on the plane. So first of all, we have the captain or the pilot. Yeah. And do you know how many pilots do we usually have in the plane? Normally, I think there are 2 pilots because they can turn roles air pilots when the flight happens. Yeah, good job, perfect. Yeah, we usually have 2 of them on the plane, right? Next one, air steward or stewardess or cabin crew or flight attendant. Chúng ta có tất cả những cái từ này đều có cùng một nghĩa. Rất là nhiều từ đúng không? Nhưng mà cái từ mà chúng ta thường gặp nhất đó là từ cabin crew hoặc là flight attendant. Yeah. Phi hành đoàn. Phi hành đoàn này có nghĩa là gì ạ? Là chỉ
tiếp viên nam nữ và tiếp viên trưởng, như là những người mà phục vụ trên máy bay, who serve on the flight. Perfect. So, flight attendant or cabin crew are the people who serve in, who serve in the plane, right? That's it. Chỉ vậy thôi. Đó là những cái người mà phục vụ ở trên máy bay. Như giống như chị Hương nói, đó có thể là tiếp viên nam, tiếp viên nữ, tiếp viên trưởng, các thứ. Đúng không ạ? And next one. So when you go, when you sit on the plane, they are going to the cabin crew. The cabin crew going to ask you to fasten your seat belt. Thắt dây an toàn. Good job. And next one, terminal building. What is that? Nhà ga. Are you sure? Yeah, yes, I'm sure. Because I usually see this phrase when I go to the Nội Bài airport and other airport. So what do we use the terminal building for? Vậy chúng ta sử dụng cái nhà ga này để làm gì nhỉ? I don't know. Đón khách và trả khách đúng không ạ? Okay, good job. Vậy thì cái nhà ga ở đây chúng ta nói là nhà ga. Ok, chị Hương, chị đã đi rất là nhiều lần và chị đã biết rất rõ là cái nhà ga là cái phần nào rồi. Nhưng mà ví dụ như là ví dụ em này chưa đi lần nào và nói là nhà ga, em rất là thắc mắc là không biết là ở cái sân bay thì cái nhà ga nó là cái chỗ nào, đúng nhỉ? Ok, nghe nó là cái nhà ga rồi nhưng mà không biết là đến đấy để làm cái gì, đúng không ạ? Vậy thì cái nhà ga chúng ta có thể thấy những cái terminal building này là cái tòa nhà mà khi mà chúng ta đi xuống dùng để đón và trả khách, đúng không ạ? Okay, good job. That is the flight. Now, let's move on to the next part. That's it. So we also have the arrival. Arrival, we have just 3 words about this one. Arrival thì rất là ít từ, chúng ta chỉ có nhiều cái công đoạn nhất khi mà chúng ta chuẩn bị lên máy bay, sau đó lên máy bay rồi thì cũng có một chút thôi, và xuống rồi thì còn ít hơn, đúng không nhỉ? Thường là chúng ta chỉ có đi xuống lấy hành lý sau đó đi về, đúng không nhỉ? So first of all we have land. Yeah. Landing. Landing. Good job. So mean when the plane go down the ground and we go out of the plane, right? Get off. Get off là khách hạng, tức là ý là hành khách đi xuống ra khỏi máy bay. Go out of the plane, right? Next one, baggage reclaim. Chắc là đi lấy, là cái khu nó chỉ cái hành động là nhận hành lý. Perfect. You are going to receive your luggage, right? Okay. Bạn sẽ nhận lại cái hành lý của mình mà mình đã gửi. Okay, that's it. Very easy. So Miss Hương, in this one, I have some phrases. However, the phrases are not completed. Now, Miss Hương, please complete the word or phrases below using the word from the box for me. Okay. First one, we have a boarding card. Boarding card. Boarding card. Yeah. And the second, we have a baggage reclaims. Okay. And next one, we have a passport control. Oh, great. And next one, we have a hand luggage. Hand luggage. Okay. The fifth, we have a take off. Take off. The sixth is check in. Check in. And the final one is departure. Okay, the last one is departure lounge. Good job. Thank you so much, Miss Hương. So you have done this one perfectly, and that's totally right. So, thank you so much. Now let's move on to the next part. Miss Hương, in this one, I have an email.
So Miss Hương, please read the email and complete the blank space with the suitable word. Okay. Let me read. Dear Tom, I have just arrived in Rome, but I'm still recovering from a terrible flight. We departed 2 hours late because of bad weather. No, sorry. We landed 2 hours late because of bad weather. The first one we fill in the landed. And then over the channel, we hit more bad weather. The steward, the air steward, mình có cái từ là the steward à? Đọc là steward à? Hay là cabin crew? Cabin crew. Okay, the cabin crew announced that we had to fasten our seatbelt, which were a bit worrying. And for half an hour, we flew through a terrible storm. It was still raining and very windy. When we landed. Okay, when we landed in Rome, I was really glad to get off the plane and get into the airport building. Fortunately, things have improved since then, but I really hope the return is a lot better. Okay, good job. Thank you so much. Now, let's take a closer look at this one. So, this letter is talk about the unpleasant flight, right? So, first of all, dear Tom, I've just arrived in Rome, but I'm still recovering from a terrible flight. We chỉ có thể hoãn khi mà chúng ta chưa lên máy bay thôi. Ở chỗ này sẽ là took off thì sẽ hợp lý hơn là land, đúng không ạ? Vậy thì we took off 2 hours late because of bad weather. And then over the channel we hit more bad weather. Ở đoạn này là gì? Chúng tôi đã phải cất cánh muộn 2 tiếng vì thời tiết xấu. Sau đó thì kiểu khi mà bay rồi chúng tôi vẫn còn gặp thời tiết còn xấu hơn, đúng không nhỉ? The cabin crew announced that we had to fasten. Chúng ta phải để quá khứ nhé. Fastened our seatbelt. Had to thì sau đấy nó phải là I had to fasten. We had to fasten our seatbelts, which was a bit worrying. And for half an hour we flew through a terrible storm. It was still raining and very windy when we landed in Rome. And I was really glad to get out of the plane and get into the airport building. Fortunately, things have improved since then, but I really hope the return is a lot better. Okay, vậy thì em thấy cái phần này nó đã khá là rõ ràng rồi. Thì cái câu cuối này mà họ nói này có nghĩa là gì nhỉ? Thật là may là mọi thứ đã cải thiện kể từ cái khi
Tức là từ lúc xuống máy bay thì mọi việc dường như là được cải thiện, nhưng mà tôi vẫn hy vọng, tôi thực sự là hy vọng the return, tức là cái việc lúc mà quay về thì tốt hơn nhiều, thì Chính xác. quay về thì không tệ như thế. Ok. May mắn là mọi thứ đã được cải thiện, mọi thứ đã trở nên tốt hơn từ lúc đó đến giờ. Nhưng mà tôi thực sự mong là cái chuyến trở về nó sẽ tốt hơn. Và mọi thứ đã cải thiện đây là gì? Thì cái người này phàn nàn không phải là về chất lượng gì cả mà là về thời tiết, đúng nhỉ? Vậy thì chúng ta có thể là may mắn là thời tiết đã khá hơn rất là nhiều, đúng không ạ? Và tôi và mình hy vọng là cái chuyến trở về nó sẽ tốt hơn như thế này. Ok. Vậy thì trong cái mail này họ đã nói một cái trải nghiệm bay vui vẻ lắm. Vậy thì chị Hương, Miss Hương, can you tell me one of your experience with the flight? Maybe the happy experience or maybe the unpleasant experience. Vậy thì Hương có thể kể cho em một cái kinh nghiệm về cái chuyến bay của mình, có thể là một cái chuyến bay vui vẻ hoặc là một cái chuyến bay mà nó không được hài lòng cho lắm. Okay. About I have ever experienced both a happy flight and unhappy flight. Normally, we fly with Vietnam Airlines. I think the service on the flight is very good because we are served very well, and the seat. I think the seat is also enough wide for one person to sit and feel comfortable when have a long flight. But I usually have a terrible unhappy flight with the Vietjet Air or Vietjet Air because that is the cheap airline, because on the flight there's no service. If I want to eat something, I have to pay more money, and I have no TV screen on in front of our seat to see to watch something. So I think that I usually have a happy flight with Vietnam Airlines. Yeah. And so the thing is, Vietnam Airlines is like the expensive thing, right? However, the Vietjet Air is a budget airline, so we have to pay the cheaper, or we have to pay the lower price for the flight. So I think maybe the service is going to be a little bit worse. And just like you say, when we went to the flight, we have to pay more money if we want something extra, right? Yeah. Want something to eat or want something to drink. And the thing is, they are not allow us to bring usually the drink onto the airplane, so we have to buy something from there. And Mr. Remember when we talk about an experience, we use that in the past tense. So it was a happy flight. Okay. So the Yeah. seat was comfortable. For example, we have to use in the past tense. Okay. Okay, that's a good one, Miss Hill. Thank you so much. So that is our lesson today. Today we have learned a little bit about the air travel. So Miss Hill, do you have any? And I hope you have a good night. I will see you next week. Bye bye. See you next week.